Chào mừng các em đến với kênh Cô Giang Toán. Hôm nay cô Giang sẽ hướng dẫn các em học sinh lớp 9 giải đề thi tuyển sinh vào lớp 10 năm học 2025-2026, đề chính thức của tỉnh Đồng Nai. Trước khi vào bài, các em hãy vui lòng bấm like, đăng ký kênh ủng hộ cô và chia sẻ kênh của cô cho các bạn khác cùng học toán với cô nhé. Ta vào bài 1, 1,25 điểm. Phần 1 nhỏ là giải phương trình x bình cộng 8x trừ 9 bằng 0. Phần 2 là giải hệ phương trình x trừ 5y bằng 5 hay x cộng 5y bằng 25. Phần 3 là giải bất phương trình 6x trừ 36 lớn hơn bằng 0. Chúng ta vào giải phần 1. Phương trình x bình cộng 8x trừ 9 bằng 0. Bước 1 là chúng ta xác định các hệ số A, B, C. A bằng 1, B bằng 8 và C bằng âm 9. Do đó phương trình có dạng đặc biệt A cộng B cộng C bằng 1 cộng 8 cộng với âm 9, tổng bằng 0. Nên x1 bằng 1, x2 bằng C trên A bằng âm 9 phần 1 bằng âm 9. Ta sang phần 2, giải hệ phương trình x trừ 5y bằng 5 hay x cộng 5y bằng 25. Nhận xét ta thấy ngay hệ số của ẩn y đối nhau, do đó chúng ta thực hiện cộng hai phương trình với nhau vế. X cộng với 2x là 3x, trừ 5y cộng 5y bằng 0, 5 cộng 25 là 30. Ta giữ phương trình 1 là x trừ đi 5y bằng 5 làm phương trình thứ hai. 3x bằng 30 thì x bằng 30 phần 3 và bằng 10. Thay x bằng 10 vào phương trình thứ hai, ta được là 10 trừ đi 5y bằng 5. Phương trình 1 viết lại x bằng 10. Phương trình 2 được trừ 5y bằng 5 trừ đi 10. Ở phương trình 1 ta chép lại x bằng 10, còn ở phương trình 2 trừ 5y bằng 5 trừ 10 thì 5 trừ 10 là âm 5, do đó chúng ta tính luôn là bằng âm 5 phần âm 5 bằng 1. Vậy hệ phương trình có nghiệm duy nhất đó là cặp số xy bằng cặp số 10, 1. Ta sang phần C, giải bất phương trình 6x trừ 36 lớn bằng 0. Ta thực hiện chuyển vế thì được 6x lớn hơn bằng 36. Ta thực hiện chia cả hai vế cho 6 thì được x lớn bằng 6. Trả lời vậy bất phương trình có nghiệm x lớn bằng 6. Ta sang bài 2, 2 điểm rưỡi. Phần 1, vẽ đồ thị hàm số y bằng 1/2 x bình. Phần 2, thời gian đọc sách thư viện, đơn vị phút trong một ngày thứ 6 của học sinh tổ 1 được thống kê ở bảng sau. Thời gian phút là từ 15 đến dưới 25 phút, rồi từ 25 đến dưới 35 phút, rồi từ 35 đến dưới 45 phút, thì số học sinh tương ứng là 2, 5 và 3. Câu hỏi là tính tần số tương đối ghép nhóm và lập bảng tần số tương đối ghép nhóm của mẫu số liệu trên. Sang câu 3. Một nhóm có 5 học sinh gồm 3 học sinh nam và 2 học sinh nữ chuẩn bị thuyết trình về chủ đề bài học. Cô giáo chọn ngẫu nhiên 2 bạn của nhóm đó lên thuyết trình trước lớp. Tính xác suất của biến cố A. 2 học sinh được chọn có cả học sinh nam và học sinh nữ. Chúng ta đi vào giải bài toán như sau. Ở bài 1 vẽ đồ thị hàm số y bằng 1/2 x bình thì thứ nhất là chúng ta lập bảng giá trị. Ta cho x các giá trị từ trừ 2, trừ 1, 0, 1, 2. Và lúc này chúng ta tính giá trị tương ứng của y bằng 1/2 x bình. Tại x bằng 0 thì y bằng 0, tại x bằng 1 thì y bằng 1/2. Tại x bằng 2 thì y bằng 2. Rồi chúng ta lấy đối xứng qua, tại x bằng trừ 1 thì y cũng bằng 1/2 và tại x bằng trừ 2 y cũng bằng 2. Đồ thị hàm số y bằng 1/2 x bình. Nó là một parabol đi qua các điểm sau. Điểm thứ nhất là điểm O có tọa độ 0, 0. Điểm thứ hai có tọa độ 1, 1/2 và điểm thứ ba là trừ 1, 1/2. Điểm thứ tư là 2, 2 và điểm thứ 5 là trừ 2, 2. Ta vẽ hệ tọa độ OXY, sau đó chúng ta biểu diễn 5 điểm vừa xác định được lên trên mặt phẳng tọa độ. Sau đó vẽ parabol y bằng 1/2 x bình. Nếu nhận xét về đồ thị hàm số y bằng 1/2 x bình thì nó nằm trên trục hoành OX vì A bằng 1/2 lớn hơn 0. Nhận OY là trục đối xứng. Điểm O tọa độ 0, 0 là điểm thấp nhất. Ta sang phần 3. Một nhóm có 5 học sinh gồm 3 học sinh nam và 2 học sinh nữ chuẩn bị thuyết trình về chủ đề bài học. Cô giáo chọn ngẫu nhiên 2 bạn của nhóm đó lên thuyết trình trước lớp. Tính xác suất của biến cố A. 2 học sinh được chọn có cả học sinh nam và học sinh nữ. Để chúng ta đi vào giải bài toán này như sau. Ta giả sử 3 học sinh nam tên là A, B, C
và 2 học sinh nữ là M và N. Thế thì các trường hợp chọn 2 trong 5 bạn như sau. Trường hợp thứ nhất là bạn A ghép với 4 bạn còn lại, ta được 4 nhóm. Tiếp theo bạn B ghép tiếp với 3 bạn còn lại được 3 nhóm. Bạn C ghép tiếp với 2 bạn còn lại được 2 nhóm. Và cuối cùng là bạn M góp với bạn N được 1 nhóm. Do đó tổng cộng sẽ có 4 cộng 3 cộng 2 cộng 1 bằng 10 nhóm. Vậy có 10 cách chọn 2 bạn bất kỳ. Trường hợp chọn 2 bạn trong đó có 1 học sinh nam và 1 học sinh nữ thì chúng ta lấy học sinh nam ghép nhóm với một trong 2 bạn học sinh nữ thì mỗi bạn ghép được 2 nhóm. Do đó tổng cộng sẽ có 6 nhóm. Vậy có 6 cách chọn 2 bạn, trong đó có 1 nam và 1 nữ. Vậy xác suất của biến cố A là 6 trên 10 thì bằng 0,6. Ta sang bài 3, 2,5 điểm. Phần 1 là chứng tỏ rằng phương trình x bình cộng 7x trừ 5 bằng 0 có hai nghiệm phân biệt x1, x2. Không giải phương trình, hãy tính giá trị của biểu thức m bằng 1 trên x1 cộng 1 trên x2. Phần 2 là hưởng ứng phong trào đồng hành cùng học sinh vùng khó khăn của nhà trường. Lớp 9A theo kế hoạch cần phải gói 600 phần quà tặng giống nhau trong một số giờ quy định. Khi thực hiện, do tăng năng suất nên mỗi giờ lớp 9A gói được nhiều hơn 30 phần quà tặng. Vì thế lớp 9A đã hoàn thành kế hoạch sớm hơn thời gian quy định 1 giờ. Hỏi theo kế hoạch, mỗi giờ lớp 9A phải gói bao nhiêu phần quà tặng? Biết năng suất gói quà tặng của lớp 9A trong mỗi giờ là bằng nhau. Phần 3 là rút gọn biểu thức P bằng 6 trên căn x cộng 1 cộng với 6 trên căn x trừ 1 trừ đi 2x trên x trừ 1. Tất cả đem chia cho 2 trên x trừ 1 với điều kiện là x lớn bằng 0, x khác 1. Và chứng tỏ P nhón bằng 9 với mọi x lớn bằng 0, x khác 1. Chúng ta vào giải bài toán này như sau. Ta vào giải phần 1. Phương trình x bình cộng 7x trừ 5 bằng 0 có hệ số A bằng 1, hệ số B bằng 7 và hệ số C bằng trừ 5. Ở đây ta thấy A và C trái dấu nhau. Tức là A nhân C bằng 1 nhân âm 5. Hai số trái dấu nhau thì kết quả nhỏ hơn 0. Do đó ta suy ra delta lớn hơn 0. Nên phương trình có hai nghiệm phân biệt x1 và x2. Đề bài yêu cầu không giải phương trình để tính cái biểu thức M. Như vậy lúc này chúng ta sử dụng hệ thức VS. Vậy theo hệ thức VS thì ta có x1 cộng x2 bằng trừ B trên A, tức là bằng trừ 7 phần 1 bằng trừ 7. Còn x1, x2 bằng C trên A bằng trừ 5 phần 1 thì bằng trừ 5. Bây giờ chúng ta đi tính giá trị của biểu thức M thì bằng 1 trên x1 cộng 1 trên x2. Chúng ta thực hiện quy đồng, mẫu thức chung là x1, x2 thì tử là x2 cộng x1. Trên tử x2 cộng x1 thì bằng âm 7, còn dưới mẫu x1, x2 bằng âm 5. Như vậy chúng ta thực hiện nhân cả tử và mẫu với âm 1 thì chúng ta được là 7 phần 5. Vậy phương trình x bình cộng 7x trừ 5 bằng 0 có hai nghiệm phân biệt là x1, x2 và m thì bằng 7 phần 5. Ta sang phần 2. Hưởng ứng phong trào đồng hành cùng học sinh vùng khó khăn của nhà trường. Lớp 9A theo kế hoạch cần phải gói 600 phần quà tặng giống nhau trong một số giờ quy định. Khi thực hiện, do tăng năng suất nên mỗi giờ lớp 9A gói được nhiều hơn 30 phần quà tặng. Vì thế, lớp 9A đã hoàn thành kế hoạch sớm hơn thời gian quy định 1 giờ. Hỏi theo kế hoạch, mỗi giờ lớp 9A phải gói bao nhiêu phần quà để tặng? Biết năng suất gói quà tặng của lớp 9A trong mỗi giờ là bằng nhau. Bây giờ chúng ta đi giải bài toán này. Bây giờ chúng ta lấy ví dụ từ thực tế để tìm ra công thức giải bài toán. Ta ví dụ một cách đơn giản trong cuộc sống của mình. 1 giờ mình gói được 2 phần quà, hỏi 3 giờ gói được bao nhiêu phần quà thì ta lấy 2 x 3 bằng 6 phần quà. Như vậy từ đây chúng ta tìm ra công thức giải bài toán. Công thức giải bài toán là tổng phần quà thì bằng năng suất của 1 giờ ta nhân với thời gian. Do đó chúng ta lập cái bảng để giải quyết bài toán như sau. Ở cái cột thứ 2 ta ghi là năng suất. Năng suất của nó thì đơn vị là gói trên giờ. Sang cột tiếp theo là thời gian tính bằng giờ. Và cột cuối cùng là tổng gói. Ở dòng thứ 2, cột đầu chúng ta ghi là kế hoạch. Và dòng thứ 3 ta ghi là thực tế. Bây giờ ta sẽ đọc đề bài và ghi vào bảng để tìm cách xử lý tình huống. Ý thứ nhất là lớp 9A theo kế hoạch phải gói 600 phần quà để tặng. Theo kế hoạch lớp 9A gói 600 phần quà và thực tế thì cũng gói 600 phần quà. Bây giờ chúng ta sẽ đi vào đặt ẩn
và lập công thức giải quyết bài toán. Đề bài hỏi theo kế hoạch mỗi giờ lớp 9A phải gói bao nhiêu phần quà tặng. Thế thì lúc này chúng ta gọi theo kế hoạch lớp 9A phải gói là theo năng suất là x phần quà. Thế thì thời gian gói hết 600 phần quà này sẽ là 600 phần x. Thực tế tức là khi thực hiện do tăng năng suất nên mỗi giờ 9A gói được nhiều hơn 30 phần quà tặng. Tức là lúc này thực tế năng suất gói trên 1 giờ sẽ là x cộng với 30. Khi đó thời gian để gói số quà cần tặng sẽ là tổng 600 chia cho năng suất là x cộng 30. Vì lớp 9A do tăng năng suất nên đã hoàn thành kế hoạch trước 1 giờ. Do đó ta sẽ có phương trình là thời gian theo kế hoạch là 600 trên x trừ đi thời gian thực tế là 600 trên x cộng 30 thì bằng 1 giờ. Như vậy từ đây chúng ta đi giải quyết bài toán như sau. Ta gọi số phần quà lớp 9A gói trong 1 giờ theo kế hoạch là x gói. Điều kiện là x thuộc tổ hợp n sao. Như vậy thực tế lớp 9A gói được trong 1 giờ sẽ là nó tăng được 30 phần quà. Do đó ta viết là x cộng với 30. Đơn vị là gói. Tiếp theo chúng ta tính thời gian thực hiện theo kế hoạch và thời gian thực tế. Thời gian thực hiện theo kế hoạch là 600 trên x giờ. Thời gian thực tế lớp gói quà là 600 trên x cộng 30 giờ. Do lớp 9A hoàn thành kế hoạch sớm hơn 1 giờ nên ta có phương trình. Ta lấy 600 trên x trừ 600 trên x cộng 30 bằng 1. Bây giờ ta giải phương trình này. Mẫu thức chung là x nhân x cộng với 30. Chúng ta quy đồng khử mẫu luôn. Thì ta được 600 nhân x cộng 30 trừ đi 600 nhân x thì bằng 1 nhân x cộng 30. Ta viết là x nhân x cộng 30. Ta thực hiện các phép tính thì được 600x cộng 63 là 18, như vậy 18.000 trừ đi 600x thì bằng bên vế phải x nhân x cộng 30 thì được x bình cộng 30x. Ta thực hiện thu gọn ở vế trái và chuyển vế sang vế phải thì ta được phương trình là x bình cộng 30x trừ 18.000 bằng 0. Ta đi giải phương trình bậc 2 này. Phương trình bậc 2 này có hệ số A bằng 1, hệ số B bằng 30. Thì từ đây ta suy ra hệ số B phẩy bằng 30 chia 2 được 15. Hệ số C bằng trừ 18.000. Ta đi tính delta phẩy. Delta phẩy bằng B phẩy bình trừ đi AC tức là bằng 15 bình phương trừ đi A là 1 nhân với C là âm 18.000. Kết quả bằng 18.225. Nó lớn hơn 0 cho nên chúng ta tính căn của delta phẩy bằng căn của 18.225 thì kết quả bằng 135. Vậy phương trình có hai nghiệm phân biệt x1 bằng trừ b phẩy cộng căn delta phẩy trên A vậy bằng trừ 15 cộng với 135 trên 1 thì kết quả bằng 120. Số này thỏa điều kiện đề bài chúng ta đặt ra cho nên ta chọn. Tiếp theo ta tính x2 bằng trừ b phẩy trừ căn delta phẩy trên A vậy bằng trừ 15 trừ 135 trên 1 thì kết quả bằng trừ 150. Nó không thỏa điều kiện cho nên chúng ta loại. Vậy số phần quà 9A gói trong 1 giờ theo kế hoạch là 120 gói. Tiếp theo ta sang phần 3 là rút gọn biểu thức P bằng 6 trên căn x cộng 1 cộng với 6 trên căn x trừ 1 trừ đi 2x trên x trừ 1. Tất cả đem chia cho 2 trên x trừ 1 với x lớn bằng 0 và x khác 1. Và chứng tỏ P nhỏ bằng 9 với mọi x lớn bằng 0, x khác 1. Thế thì bước 1 chúng ta thực hiện rút gọn biểu thức P. Đầu tiên chúng ta thực hiện ở trong ngoặc trước. Ở trong ngoặc có mẫu là căn x cộng 1, căn x trừ 1 và x trừ 1. Do đó mẫu thức chung chính là x trừ 1. Ta biết cái mẫu x trừ 1 chính là căn x tất cả bình trừ 1 bình. Như vậy phân tích thành là căn x cộng 1 nhân căn x trừ 1. Do đó mẫu thức chung chính là căn x cộng 1 nhân căn x trừ 1. Vậy tử thứ nhất sẽ là 6 nhân với căn x trừ 1 cộng với cái tử thứ hai là 6 nhân với căn x cộng 1 trừ đi cái phân thức thứ ba là 2x trên x trừ 1 mà x trừ 1 thì chính là căn x cộng 1 nhân căn x trừ 1. Do đó mẫu nó không thay đổi thì tử vẫn là 2x. Bây giờ chúng ta thực hiện chia cho phân thức là 2 trên x trừ 1 thì bằng nhân với nghịch đảo của phân thức này, tức là nhân với x trừ 1 trên 2. Ta thực hiện nhân 6 nhân với căn x trừ 1 bằng 6 căn x trừ đi 6 cộng với tiếp theo là 6 căn x cộng với 6 trừ đi 2x. Mẫu căn x cộng 1 nhân căn x trừ 1 nó chính là x trừ 1 nhân với phân thức thứ hai là
x trừ đi 1 trên 2. Ta thực hiện thu gọn ở trên tử thứ nhất. Ta thấy 6 căn x cộng thêm 6 căn x thì nó là 12 căn x. Cộng trừ 6 thì triệt tiêu, cuối cùng còn trừ 2x. Dưới mẫu là x trừ 1 nhân với x trừ 1 trên 2. Ở tử của phân thức thứ nhất ta lấy 2 làm nhân tử chung, còn 6 căn x trừ đi x. Dưới mẫu là x trừ 1. Ta thực hiện nhân với phân thức x trừ 1 trên 2 thì nhân tử với tử, mẫu với mẫu, và nhớ đưa các biểu thức này vào trong ngoặc. Như vậy, nhân với x trừ 1 trên tử thì chúng ta đưa nó vào trong ngoặc. Dưới mẫu là x trừ 1 đưa vào trong ngoặc rồi nhân với 2. Sau đó chúng ta thực hiện rút gọn. Rút gọn 2 với 2, x trừ 1 với x trừ 1. Như vậy kết quả cuối cùng còn 6 căn x trừ đi x. Ta mở ngoặc ghi thêm điều kiện ở bên cạnh là với x lớn bằng 0 và x khác 1. Tiếp theo ta sang y thứ hai là chứng tỏ p nhón bằng 9 với mọi x lớn bằng 0, x khác 1. Ta có với x lớn bằng 0, x khác 1 thì p bằng 6 căn x trừ x. Ta sắp xếp lại là trừ x ra đứng đầu tiên, rồi cộng với 6 căn x. Ta cho vào trong ngoặc đằng trước có dấu trừ là trừ mở ngoặc. X trừ đi 6 căn x. Chúng ta thực hiện cái biểu thức x trừ 6 căn x dưới dạng là thêm bớt để phục hồi một cái hằng đẳng thức. Như vậy p bằng trừ x ta viết là căn x tất cả bình, trừ 6 căn x ta phân tích ra thành trừ 2 nhân căn x nhân với 3. Như vậy phải cộng với 3 bình để phục hồi hằng đẳng thức. Và thêm vào 3 bình thì vậy bớt đi 3 bình. Như vậy trừ đi 3 bình. Như vậy lúc này p bằng đối của, mở móc vuông ra, căn x trừ 3 tất cả bình rồi trừ đi 9. Chúng ta thực hiện bỏ móc vuông thì được là p bằng đối của căn x trừ 3 tất cả bình rồi cộng với 9. Ta lại có căn x trừ 3 tất cả bình lớn bằng 0 với mọi x lớn bằng 0, bởi vì đây là bình phương của một nhị thức thì không âm, còn điều kiện x lớn bằng 0 này để cho căn thức có nghĩa mà thôi. Chúng ta nhân cả hai vế với âm 1 được là đối của căn x trừ 3 tất cả bình nhón bằng 0, bởi vì nhân số âm thì bất đẳng thức phải đổi chiều. Ta thực hiện cộng hai vế của bất đẳng thức với 9 thì ta được là đối của căn x trừ 3 tất cả bình cộng 9 nhón bằng 0 cộng 9, hay là lúc này là biểu thức p nhỏ hơn hoặc bằng 9. Ta kết luận vậy p nhón bằng 9 với mọi x lớn bằng 0, x khác 1. Ta vào bài số 4 một điểm. Phần 1. Tại một thời điểm, các tia nắng mặt trời tạo với mặt đất một góc BCA bằng 57 độ và cột đèn AB thẳng đứng có bóng trên mặt đất là đoạn thẳng AC bằng 4,5 m như ở hình bên. Tính chiều cao AB của cột đèn đó, kết quả làm tròn đến hàng phần 10 của mét. Để giải bài toán này, ta thấy cột đèn AB thẳng đứng, có nghĩa là AB vuông góc với AC tại A. Do đó ta đi giải bài toán này như sau. Cột đèn AB vuông góc với AC tại A nên suy ra tam giác ABC vuông tại A. Như vậy để tính chiều cao AB của cột đèn, đó là mỗi cạnh góc vuông thì bằng cạnh góc vuông kia nhân tan góc đối, bởi vì đề bài cho biết AC bằng 4,5 và góc C bằng 57 độ. Ta thay số thì bằng 4,5 nhân với tan của 57 độ. Do yêu cầu của bài làm tròn kết quả đến hàng phần 10 của mét nên ta ghi là xấp xỉ bằng 6,9. Ta trả lời là vậy chiều cao AB của cột đèn đó khoảng 6,9 m. Bây giờ chúng ta sang phần 2. Một chiếc mũ chú hề được làm bằng giấy gồm phần vành mũ có dạng hình vành khuyên, giới hạn bởi đường tròn lớn và đường tròn nhỏ có bán kính lần lượt bằng 22 cm và 10 cm. Phần thân mũ có dạng hình nón không đáy gắn vào vành mũ. Đường tròn đáy của thân mũ trùng với đường tròn nhỏ của vành mũ và có độ dài đường sinh bằng 36 cm như hình vẽ bên. Tính tổng diện tích giấy làm chiếc mũ chú hề đó theo cm vuông. Kết quả làm tròn đến hàng đơn vị và lấy pi xấp xỉ bằng 3,141 và bỏ qua phần giấy gắn kết hao hụt. Bây giờ chúng ta cũng đi giải phần 2 này như sau. Tổng diện tích làm chiếc mũ của chú hề bằng diện tích của thân mũ, tức là diện tích xung quanh của hình nón, và diện tích của vành mũ, tức là cái diện tích hình vành khuyên. Như vậy chúng ta đi tính diện tích thân mũ thì bằng diện tích xung quanh hình nón thì công thức là pi/RL và chúng ta chỉ cần thay số. Cho nên kết quả xấp xỉ bằng 3,141 nhân với 10 nhân với 36. Thực hiện tính thì ta được 1130,76 cm vuông. Tiếp theo ta tính diện tích phần vành mũ chính là diện tích hình vành khuyên. Công thức là pi nhân với R lớn bình trừ R nhỏ bình. Vậy nó xấp xỉ bằng 3,141 nhân với
22 bình trừ 10 bình. Kết quả bằng 1206,144 cm vuông. Do đó chúng ta tính diện tích giấy nằm mũ của chú Hề là tổng hai cái diện tích này. Vậy bằng diện tích thân mũ cộng với diện tích vành mũ, nó xấp xỉ bằng 1130,76 cộng với 1206,144. Thực hiện tính thì nó được là 2336,904. Do đề bài yêu cầu kết quả làm tròn đến hàng đơn vị, do đó chúng ta làm tròn xấp xỉ bằng 2337 cm vuông. Ta trả lời bài toán là vậy tổng diện tích cần làm trước mũ của chú Hề khoảng 2337 cm vuông. Chúng ta sang bài 5 2,75 điểm. Cho tam giác nhọn ABC với AB nhỏ AC có hai đường cao BE và CF cắt nhau tại điểm H. Câu 1 là chứng minh tứ giác AEHF nội tiếp đường tròn. Câu 2 là gọi Y là giao điểm của hai đường thẳng AH và EF. Chứng minh rằng IA nhân IH bằng IE nhân IF. Câu 3 gọi M là trung điểm của đoạn thẳng BC, đường thẳng đi qua điểm H vuông góc với AM cắt cung nhỏ CE của đường tròn đường kính BC tại điểm K. Chứng minh AK là tiếp tuyến của đường tròn đường kính BC. Chúng ta đi vào giải bài toán này. Trước tiên ta đi vẽ hình. Đầu tiên ta vẽ tam giác ABC là tam giác nhọn và có cạnh AB nhỏ hơn AC. Ta vẽ đường cao BE và CF cắt nhau tại điểm H. Câu 1 là một bài toán rất là quen thuộc, chứng minh tứ giác AEHF nội tiếp. Nếu ta nối AH lại thì ta thấy tam giác AEH và tam giác AFH là hai tam giác vuông có chung cạnh huyền AH. Do đó hai cái đỉnh E và F nằm trên đường tròn đường kính là AH. Vậy 4 điểm này nằm trên đường tròn, do đó tứ giác này nội tiếp. Nó rất quen thuộc trong những bài toán chúng ta làm trong sách giáo khoa. Do đó bây giờ chúng ta sẽ giải quyết như sau. Vì BE và CF là hai đường cao của tam giác ABC, BECF cắt nhau tại H nên ta có tam giác AEH và tam giác AFH là hai tam giác vuông có chung cạnh huyền AH. Suy ra E và F nằm trên đường tròn đường kính AH. Vậy tứ giác AEHF nội tiếp đường tròn đường kính là AH và chúng ta vẽ đường tròn này. Tiếp theo ta sang ý thứ hai là chứng minh IA nhân IH bằng IE nhân IF. Thì để chứng minh tích độ dài IA nhân IH bằng IE nhân IF thì chúng ta cần có, ta lập cái tỷ số IA nhân IH sẽ nằm trên đường chéo thứ nhất. Như vậy còn tích IE IF chúng ta chia vào đường chéo thứ hai. Thì lúc này ta sẽ chọn để IA IE là hai cạnh của một tam giác, còn IF IH là hai cạnh của tam giác còn lại, chúng ta sẽ chứng minh nó đồng dạng. Có nghĩa là lúc này ta chứng minh tam giác IAE sẽ đồng dạng với tam giác IFH. Ta nhận thấy tam giác IAE đồng dạng tam giác IFH bởi vì có góc AIE và góc FIH là hai góc đối đỉnh thì nó bằng nhau. Góc IAE bằng góc IFH bởi vì đây là hai góc nội tiếp cùng chắn cung EH của đường tròn ngoại tiếp tứ giác AEHF. Như vậy đến đây chúng ta sẽ đi chứng minh bài toán. Dựa vào sơ đồ chúng ta viết như sau. Xét tam giác IAE và tam giác IFH. Có góc AIE bằng góc FIH vì là hai góc đối đỉnh. Góc IAE bằng góc IFH bởi vì đây là hai góc nội tiếp cùng chắn cung EH của đường tròn đường kính AH chúng ta vừa vẽ ở trên câu 1. Nên tam giác IAE đồng dạng tam giác IFH theo trường hợp góc góc. Từ đây ta suy ra IA trên IF bằng IE trên IH. Từ đó ta suy ra IA nhân với IH thì bằng IE nhân với IF. Đây là điều phải chứng minh. Ta sang phần 3. Gọi M là trung điểm của đoạn thẳng BC, đường thẳng đi qua điểm H vuông góc với AM cắt cung nhỏ CE của đường tròn đường kính BC tại điểm K. Chứng minh AK là tiếp tuyến của đường tròn đường kính BC. Chúng ta đi vào chứng minh phần này. Trước khi đi vào chứng minh thì chúng ta sẽ phân tích để tìm ra cái cách chứng minh AK là tiếp tuyến của đường tròn đường kính BC. Trước tiên ta đi chứng minh điểm E và điểm F nằm trên đường tròn, tâm là M, đường kính là BC, và chứng minh điểm P nằm trên đường tròn, tâm là G, đường kính là AH. Ta có góc BEC bằng góc BFC bằng 90 độ, do BE và CF là đường cao của tam giác ABC. Từ đó suy ra hai điểm E và F thuộc đường tròn, tâm là M, bán kính là BC trên 2. Ta lại có góc APH bằng 90 độ. Do HK vuông góc với AM tại một điểm, ta đặt tên là P. Từ đây ta suy ra điểm P nằm trên đường tròn, tâm là G,
là trung điểm của AH, còn đường kính là AH. Tiếp theo ta đi phân tích để tìm cách chứng minh rằng AK là tiếp tuyến tại K của đường tròn, tâm là M, đường kính là BC. Thì thật vậy điểm K đã thuộc đường tròn tâm M rồi. Bây giờ ta đi chứng minh rằng AK vuông góc với KM tại K. Để chứng minh AK vuông góc KM tại K thì ta chứng minh góc MKA bằng 90 độ. Để chứng minh góc MKA bằng 90 độ, ta chứng minh góc MKA bằng góc MPK. Và góc MPK thì bằng 90 độ do đường AM vuông góc với HK tại điểm P. Để chứng minh góc MKA bằng góc MPK, ta đi chứng minh tam giác MKA đồng dạng với tam giác MPK. Tam giác MKA đồng dạng tam giác MPK bởi vì có góc KMA là góc chung. Và chúng ta đi chứng minh tỷ số MA trên MK bằng MK trên MP. Để chứng minh MA trên MK bằng MK trên MP thì ta đi chứng minh rằng MK bình phương bằng MA nhân với MP. Muốn chứng minh MK bình bằng MA nhân MP thì ta đi chứng minh rằng ME bằng MK vì nó cùng bằng bán kính. Và chứng minh rằng ME bình bằng MA nhân với MP. Để chứng minh ME bình bằng MA nhân MP thì ta lập tỷ số ME trên MA bằng MP trên ME. Muốn chứng minh ME trên MA bằng MP trên ME thì ta đi chứng minh cái tam giác MEP đồng dạng với tam giác MAE. Hai tam giác này có góc AME là góc chung và góc MEP bằng góc EAM. Ta phải chứng minh góc MEP bằng góc EAM. Thì ta thấy góc PEH cộng góc MEP bằng góc MEB. Còn góc PAH cộng với góc EAM thì bằng góc EAH. Ta chứng minh góc PEH bằng góc PAH và góc MEB bằng góc EAH. Đã được đóng khung rồi. Nhìn hình vẽ ta thấy góc PEH bằng góc PAH bởi vì đây là hai góc nội tiếp cùng chắn cung HP của đường tròn tâm J. Đường kính là AH. Bây giờ ta đi tìm cách chứng minh góc MEB bằng góc EAH. Ta nhận thấy góc MEB bằng góc MBE. Ta đi chứng minh góc MEB bằng góc MBE và góc MBE thì bằng góc EAH. Tức là chúng ta chứng minh hai góc này bằng nhau dựa thông qua góc thứ ba. Góc MEB bằng góc MBE bởi vì ta có tam giác MBE cân tại M. Do MB bằng ME bằng bán kính R của đường tròn tâm M, đường kính BC. Bây giờ ta đi chứng minh rằng góc MBE bằng góc EAH. Thì để chứng minh góc MBE bằng góc EAH, ta chứng minh góc MBE bằng góc EFH và chứng minh góc EFH bằng góc EAH, tức là thông qua một góc trung gian để chứng minh hai góc này bằng nhau. Góc MBE bằng góc EFH bởi vì đây là hai góc nội tiếp cùng chắn cung EC của đường tròn tâm là M, đường kính là BC. Còn góc EFH bằng góc EAH bởi vì đây là hai góc nội tiếp cùng chắn cung EH của đường tròn tâm là J, đường kính là AH. Sau khi phân tích xong, chúng ta tìm được lời chứng minh của bài toán này là chứng minh AK là tiếp tuyến của đường tròn đường kính BC. Bây giờ chúng ta bắt tay vào làm như sau. Ta lại có tam giác MBE cân tại M do MB bằng ME bằng bán kính R của đường tròn đường kính BC. Nên ta suy ra hai góc ở đấy bằng nhau, tức là góc MEB bằng góc MBE. Góc MBE lại bằng góc EFH bởi vì đây là hai góc nội tiếp cùng chắn cung EC của đường tròn tâm M, đường kính là BC. Góc EAH bằng góc EFH bởi vì đây là hai góc nội tiếp cùng chắn cung EH của đường tròn tâm là J. Từ hai điều trên ta suy ra góc MBE bằng góc EAH bởi vì hai góc này cùng bằng góc EFH. Ta gọi góc MEB bằng góc MBE là điều 1, góc MBE bằng góc EAH là điều 2. Thế thì từ 1 và 2 chúng ta sẽ suy ra được góc MEB bằng góc EAH.
Mà góc PEH thì bằng góc PAH, vì đây là hai góc nội tiếp cùng chắn cung HP của đường tròn tâm là J, đường kính là AH. Mặt khác, góc PEH cộng góc MEP bằng góc MEB. Còn góc PAH cộng góc EAM thì bằng góc EAH. Ta gọi góc MEB bằng góc EAH là điều 3, góc PEH bằng góc PAH là điều 4. Tổng hai góc PEH và MEP bằng góc MEB là điều 5. Góc PAH cộng góc EAM bằng góc EAH là điều 6. Ở điều 6 để ý đánh dấu cho cô cái góc EAH nhé, đánh dấu mũ và giúp cô. Từ 3, 4, 5 và 6 thì ta suy ra góc MEP bằng góc EAM. Nên tam giác MEP đồng dạng với tam giác MAE theo trường hợp góc góc. Do góc MEP bằng góc EAM và góc AME là góc chung của hai tam giác này. Từ đó ta suy ra tỷ số ME trên MA bằng MP trên ME. Hai tam giác đồng dạng thì các cạnh tương ứng tỷ lệ đó. Từ đây ta suy ra được ME bình phương bằng MA nhân với MP. Mà ME thì bằng MK. Thì nó cùng là bán kính của đường tròn tâm là M, đường kính là BC. Nên ta suy ra MK bình phương bằng MA nhân với MP. Từ MK bình phương bằng MA nhân MP thì ta suy ra cái tỷ số MA trên MK bằng MK trên MP. Ta vào xét tam giác MKA và tam giác MPK có góc KMA là góc chung và tỷ số MA trên MK bằng MK trên MP. Nên tam giác MKA đồng dạng với tam giác MPK theo trường hợp cạnh góc cạnh. Từ đây ta suy ra hai góc tương ứng của chúng bằng nhau, đó là góc MKA bằng góc MPK. Mà góc MPK bằng 90 độ do chúng ta đã vẽ cái đường HK vuông góc với AM tại điểm P. Nên góc MKA bằng 90 độ. Từ đó ta suy ra AK vuông góc KM tại K. Mà điểm K thì thuộc đường tròn tâm là M, đường kính là BC tức là bán kính là BC trên 2. Vậy AK là tiếp tuyến tại K của đường tròn tâm là M, đường kính là BC hay là bán kính là BC trên 2. Đây là điều phải chứng minh. Bài học hôm nay tạm dừng tại đây. Các em vui lòng bấm like, đăng ký kênh ủng hộ cô và chia sẻ kênh của cô cho các bạn khác cùng học toán với cô nhé. Cô thân ái chào các em.